Dạ, kính chào quý vị và các bạn. Hôm nay là ngày 29 tháng 2 năm 2024 thì đây Coleman cái tay vẫn còn sau 10 ngày dưỡng thương thì hôm nay cũng khỏe khỏe rồi, và trợ lý Miri giao cho Coleman tiếp tục một cái nhiệm vụ mới. Đó là bắt đầu khởi động một cái chương trình mà với Coleman thì mình cũng cảm thấy rất là thú vị. Chắc quý vị các bạn cũng biết rồi. Trong cái xu thế hiện nay, trong cái xu thế toàn cầu hóa hiện nay thì có rất nhiều tín hiệu rất là vui cho cái thương hiệu cũng như sản phẩm Việt Nam mình, và đặc biệt trong thời gian gần đây là cái xuất khẩu á, các cái hàng hóa là nông sản, là sản phẩm Việt Nam xuất khẩu ra thế giới càng ngày càng tăng vọt. Và chính vì vậy cho nên là Coleman cũng nghĩ ra một cái cách nào đó để mình có thể góp phần một cái phần nhỏ công sức của mình để cùng với bà con cô bác làm thế nào có thể là quảng bá cho và nâng cao cái giá trị của Việt Nam mình với cộng đồng quốc tế, và hy vọng là từ đó chúng ta sẽ mở ra những cái cơ hội mới để cho những cái thương hiệu cũng như sản phẩm Việt Nam chúng ta được xâm nhập vào thị trường quốc tế. Và quý vị các bạn thân mến, thì ngày hôm nay thì là cũng đã đánh dấu một cái tập đầu tiên của chương trình Made in Việt Nam đường ra thế giới. Đó là cái tên mà Coleman cùng với các anh em trong ekip nghĩ ra và đặt, và cũng mong rằng đây là cái tên của series phóng sự và cũng là cái tên của cái kênh chương trình Made in Việt Nam đường ra thế giới luôn. Và hy vọng một ngày nào đó thì với những cái phóng sự nhỏ bé, với những cái thông tin ngắn gọn xúc tích, thì Made in Việt Nam sẽ góp phần để đưa được những sản phẩm Việt Nam như thế này đến với cộng đồng quốc tế, và tạo thêm những cái cơ hội để cho hàng hóa chúng ta có thể xuất khẩu sang thị trường quốc tế, ngay cả những thị trường khó khăn nhất. Và ở đây là mình đang đến thăm một cái làng bánh tráng rất nổi tiếng, đã có tuổi đời hơn 100 năm, đó là làng Phú Hòa Đông, Phú Hòa Đông ở Củ Chi. Và đây là cái một trong những cái hộ gia đình hiếm hoi còn sót lại và vẫn còn làm thủ công. Đó, quý vị các bạn cũng thấy ha, đây là cái làng bánh tráng, mặc dù nói làng nhưng mà hiện tại bây giờ chỉ còn đây là một hộ trong cái ngôi làng này. Theo như Coleman được biết thì vào khoảng năm 2000 á, thì cái làng bánh tráng này có tới hàng ngàn hộ dân để lại làm bánh tráng, nhưng bây giờ thì còn đâu đó chỉ trên dưới 50 hộ thôi. Và ekip mình thì cũng chỉ có liên hệ được với một cái hộ của chị Châu. Đó, địa chỉ ở 272C tỉnh lộ 15, xã Phú Lợi, làng Phú Hòa Đông, huyện Củ Chi. Đó. Và số điện thoại ở đây của chị là 0918 011 353 để quý vị khán giả mình có muốn thì mình đi tham quan ha. Rồi mới đi vào thì chúng ta thấy ở ngoài có những cái tấm bánh tráng đang được phơi trên những cái tấm liếp tre. Rồi vào đây thì lại có một cái mình thấy có một cái cối xay rất là thú vị luôn. Đó. Dày á. Ồ đúng rồi, wow. Một tay mà xoay, một tay mà vẫn được nha. Hơi khó. Ồ, trời ơi, sao mà xưa người ta làm được hay vậy trời. Đó, máy xay bột bạn con thấy đọc không? Đó. Xay cái này chắc xay tới sáng luôn quá. Đó, ngày xưa là bà con ở đây người ta làm bánh tráng thủ công kiểu này nè. Đó. Cho nên cái bánh tráng mình ăn thấy vậy đó, mình ăn cái nó nhanh lắm, nhưng mà người ta làm rất là cực luôn mà con thấy không. Này phải có kỹ thuật quay nó mới nhuần nhuyễn được, phải hai tay mới được, mình có một tay một à. Ở đây là có những cái đây, những cái chày, những cái cối, trời ơi đã lắm luôn. Có một tay rất là khó tác nghiệp. Còn đây là cái gì đây? Ồ, đây rất là nhiều cái món, mấy cái vật dụng rất là thú vị ha. Này cũng giống cái máy xay bột ha, máy ép bột hay gì ta. Rồi. Ở đây thì có rất nhiều bánh tráng luôn, xếp lớp luôn. Đó. Một lò hả bạn? Đây đi bưng bánh vô nè, nó nổ hết bánh vàng. Ồ, cái bánh tráng vàng này bánh tráng nghệ hả chị? Ừ. Bánh tráng nghệ.
Ở đây bánh tráng gạo bình thường ha. Rồi ở đây cũng bán rất là nhiều thứ luôn. Rồi mời chúng ta. Bây giờ mình vô coi nghệ nhân đổ bánh tráng nè. Cái bánh tráng ở đây mình thấy đặc biệt, cái bánh tráng ở đây nó rất là mỏng. Này gạo. Hay bột gạo ha. Bột gạo nhiều. Thường bột gạo mình làm lúc nào ta? Chút nữa ngâm gạo khoảng 9 giờ nha. 9 10 giờ vậy đó. Thông thường là 9-10 giờ sáng mình bắt đầu ngâm gạo. Khoảng 2 giờ chiều mình xay. 2 giờ chiều mình xay. Xay xong rồi cái là bỏ miếng muối vô. Ví dụ như mình tùy theo tỷ lệ người ta đặt gạo nhiều thì bỏ ít bột mì thôi, bột củ mì. Rồi cái khi mai vậy tắt cái nước đó ra, nó nóng quá, tắt là mới quậy lên. Quậy lên nó theo kinh nghiệm thôi. Dạ. Vậy là mình phải làm bột trước. Thường là làm bột trước một ngày luôn ha. Làm trước một ngày. Nó mới kịp nở ra tráng mới được. Để mình xay xong nó còn nở nữa. Nếu không cái ghế ghế cây. Dạ quý vị khán giả thân mến, đây chính là dì Châu. Ủa Châu tên đầy đủ là gì Châu? Tên đầy đủ của em là Hồ Quế Châu. Hồ Quế Châu. Chị Hồ Quế Châu chính là chủ cái hộ làm bánh tráng ở cái làng Phú Hòa Đông này. Và cái hộ mình là đổ bao nhiêu năm rồi ta? Làm bánh tráng bao nhiêu năm ta? Hơn 20 năm không? Hơn 20 năm rồi. Vậy hả? Làm là nhà thì làm lâu lắm rồi. Nhưng mà làm mà kết hợp du lịch là nay hơn 20 năm. Ồ vậy hả? Vậy là thế hệ của em chắc là phải đời thứ mấy rồi đó, đời thứ 3. Đời thứ 4 hả? Ồ. Vậy là Quế Châu là truyền nhân đời thứ 4. Vậy là đời mà đầu là ông cố luôn. Hồi bà nội còn sống á, là trước bà nội là có tráng rồi. Xong rồi cô cũng nói cô này 87 tuổi, thì mình cũng không có biết chính xác được bao lâu mới hỏi cô. Cô này 87 tuổi rồi nha. Hỏi nay nhiêu, hỏi hồi nhỏ cô Tư còn nhỏ thấy làm bánh tráng chưa? Đúng không? Làm rồi. Là nay bà 87 tuổi rồi. Hồi nhỏ bà đã thấy làm rồi. Tại vì không có ai biết chính xác nó có từ bao giờ hết, nên mình phải hỏi người lớn. Còn như làm cái này nói bao nhiêu năm mình cũng không biết. Cái người trước làm sao thì người sau mình làm bắt trước y như vậy. Nhưng học cái này phải có duyên nha. Có người học hoài tráng không được. Tráng không có đều. Không đều thì nó sẽ bị bể, lấy không được. Đúng rồi. Ở đây có một người đó. Đây nè, người ngồi trước mặt em nè. Đi từ bánh tráng Trảng Bàng cho tới bánh tráng ở ngoài miền Trung, rồi giờ về tới Củ Chi mà vẫn chưa bao giờ tráng cái bánh nào ra hồn hết. Tại vì á hồi đó em học cái này là khoảng 10 tuổi. Vậy hả? 10 tuổi là cô chị là nay lớn lắm rồi, nhớ chị là chỉ tráng. Và hồi nhỏ là tráng tráng bằng lá cao su, tại đây cao su nhiều lắm nè, lá tràm, lá đều, là đi hốt về. Cái mình còn nhỏ mà khuya thức dậy ngồi chụm lò cho chị tráng chơi gì đó. Xong thôi mày chụm cho tao đi, tao cho mày tráng. Đó, mà học từ từ, phải cầm giá từ từ. Mà nếu mà muốn học mà để cho biết làm á, là ngày nào cũng phải làm cỡ 20-30 tấm này nè. Mà ngày nào cũng phải học, là phải nửa chậu bột này nè. Trời đất. Ngày nào cũng phải học. Đây bắt đầu là mình học quay trong đây sao cho nó đều ra. Y như mấy bạn bánh đều tăm tắp luôn này, giống còn hơn máy nữa, thiệt luôn á. Đây là cái bánh đó, nếu mà mình xem gần á, đó, tức là mình xem mình coi trên khung ảnh cận mình sẽ thấy này. Cái bánh của chị Châu. Đó, chị Châu đổ cái bánh nào như bánh ấy nè. Cái độ mỏng dày nó như nhau luôn. Tại mình múc rất là mỏng. một gáo nè. Múc một gáo thôi để mình ví dụ 100 cái nó chín lạng là múc 1 gáo về là 100 cái. Là một cái gáo nhỏ đó đúng rồi, không? có cái lường. Còn học cho nó, sau khi học ra thành cái bánh đều rồi á, mình mới học tới cái là tráng 10 cái như một. Tại vậy mới bán được, hồi xưa không có cắt để nguyên cái. Nha. Tức là ngoài cái chuyện tráng mà cái độ mỏng nó dày là nó như nhau, và cái hình thức nó phải giống nhau luôn. Giống hơi giống nhau. Đó. Giống y chang như nhau luôn, chứ nó không có cái tròn bự tròn nhỏ, hay là có cái hơi méo méo, rồi đổ ra cái lúc vuông, lúc hình chữ nhật, lúc hình thang.
lúc hình tam giác là đi Pháp luôn. Có lúc thì nhìn hình giống như cái trứng vịt, lúc thì hình giống như cái trứng ngỗng là thua. Mà muốn học được điều vậy á là lúc mà mình đã hình thành cái bánh rồi, muốn cho nó bằng nhau, phải vẽ cái chỗ này. Ví dụ mình cầm một tư thế vậy nè, mình phải cầm y một tư thế vậy để mình tráng cho cái bánh nó giống nhau. Cái sau khi mình rành rồi á, mình muốn cầm sao cầm, sao mình tráng đều nó rành rồi mình cầm. Ồ, vậy là mình bắt đầu làm du lịch từ năm nào Châu? Hồi đó lúc khoảng năm 97, 98 á, là nhà nước mình mở cửa cho khách du lịch thì người ta đi tham quan địa đạo. Cả thế giới thắc mắc là tại sao mình thắng phải không? Nên là mới thấy là coi địa đạo cuộc sống với lòng đất dạ. là người ta lúc mình mới mở cửa nó đổ xô đi rất nhiều. Và cái con đường tỉnh lộ 15 này là con đường chính để đi lên Bến Đình. Thì những cái năm đó nguyên xã tráng bánh là từ dưới cầu Bến Nảy anh đi lên á, là anh thấy hai bên đường bánh màu trắng dày nhỏ to có, là tráng cái bánh bằng cái liếp này luôn nè. Phơi hai bên đường rất là nhiều. Thì lúc đó khách nó mới thắc mắc, nó hỏi là cái gì. Đúng rồi. Đó thì người ta mới coi. Năm 97, 98 là người ta mới đi. Và cái chỗ này anh thấy nguyên cái đây là gần cuối làng. Thì lại có cái bãi đậu xe, tại nguyên một cái dải có cái chỗ trước đậu xe. Cái nhà bên đó hồi xưa chị Tráng lấy chồng hướng dẫn luôn. Có lỗ đạn nữa. Trời đất. Lỗ đạn cũ hồi xưa, thấy không? Cho nên là khách ghé đây rất nhiều. Thì lúc đó mới đầu gần 30 năm đó, 25 năm đó. Nhà mới quen vậy đó, bắt đầu mới thấy là tại sao mình không bán đồ. Hồi đó chỉ cần bán nước thôi, bán nước suối thôi. Cái mới nghĩ ra là mở ra nhỏ nhỏ. Làm một cái bản hiệu nhưng mà không có làm bản hiệu tiếng Việt. Nhưng giờ làm bánh tráng thì lúc đó là bánh tráng thì nó quá quen thuộc với người ta rồi, ta không có ấy, mình không có để làm bánh tráng mà để là rai bấy bờ Viu Lịch. Rai bấy bờ. Đúng rồi. Rai bấy bờ nha. Chứ không phải bấy bì nha. Đó. Ủa mình để vậy mình không sợ nó rách ở dưới hả ta? Để chồng lên không sợ rách không. Thì nó có cái độ hở. Vậy là lúc đó là Châu bao nhiêu tuổi ta? Lúc 97 là mới có 16 tuổi à. 16 tuổi à? Wow. Là lúc đó chị lớn hơn là chị làm. Vậy năm nay là cũng mới ngoài 40 thôi. Đúng rồi, ngoài 40. Cái lúc còn vừa ấy cũng còn đi học. Cái thấy hướng dẫn đi mời đi xe đẹp không? Đi hồi đó đi xe đẹp không, xe bóng loáng không á, đi chở khách du lịch. Mê quá cái đi học ra thêm hướng dẫn viên du lịch luôn. Rồi. Đi học rồi cũng đi thực tập. Thì lúc đó cũng 2005 rồi. 2005, 2007 rồi. Cái đi lúc đó là đã thấy đi vô làng gốm Bầu Trúc á. Thấy có những cái nó cũng giống như người ta hay nói cách khác là giờ bánh tráng truyền thống bị mai một thì nó cũng giống như vậy á. Nhưng mà họ xây bằng ấy, nhưng mà cái sự tiếp xúc du lịch của họ không có được vui vẻ. Cái cũng thấy nhiều thứ nó vậy á. Bây giờ mình học. Cái xong rồi cũng đi. Xong rồi mẹ bà nói là bây giờ á, đi học và lấy chồng dưới luôn. Ở dưới luôn. Nói giờ một là về làm cũng hay dẹp bỏ. Mà thấy làm từ hồi nào giờ thấy bỏ cũng ổn. Mà thấy cái này là chỉ cần mình siêng làm. Ví dụ như một ngày mình tráng 1000 cái đi. Mà bỏ mối, trừ chi phí này kia thì mình cũng kiếm được 200 mấy 300. 200 mấy. 1000 cái hả? 1000 cái. Một cái vị dĩ bao nhiêu cái ta? 8 cái. 8 cái. Thì khoảng kiếm được 200 mấy cái là khoảng 120 cái dĩ như vậy. 125 cái dĩ như vậy. Là 1000 cái là kiếm được khoảng chừng 200.000. 200.000 một tháng, tính ra có 6 triệu trời đất. Nhưng mà ở quê này á thì mà vậy vừa làm vậy đưa rước con rồi cũng được, nhưng mà bên cạnh đó mình sẽ bán thêm, mình buôn bán thêm. Rồi không phải tráng bánh này không, em tráng bánh mè đen, bánh đa tôm.
Bánh ớt làm được bánh dẻo. gato luôn. Đúng rồi. Trời ơi. Bánh chút nữa anh ăn thử. Bánh đa tôm, bánh ớt dẻo. Cái đó tráng khó hơn không? Mình quậy bột y vậy luôn, nhưng tráng cái bánh bằng cái khuôn này luôn nè. Mà có cái dụng cụ tráng mình nó sẽ to gấp đôi cái này. Để mình tráng được cái bánh bự. Nhưng mà thường khi nào mình mới tráng cái đó? Là có đặt hàng mới tráng? Không, bán gần hết đáng lẽ phải tráng rồi, nhưng tại mắc đi ăn Tết xong cho mấy đứa đi chơi người ta chưa. Đó chứ mình phải quay theo cái ba tráng bánh đa tôm nữa. Không Hương? Bánh đa tôm là như bữa nào chị tráng thì báo mình chạy xuống xách cái xe máy chạy xuống quay. Được. Cho nó đủ chứ, chị đâu có tráng một thứ đâu. Tráng bánh đa tôm khó hơn đó. Khó hơn. Tráng bánh đa tôm nhìn đẹp hơn đó. Nó to. To mà nó có cái màu nữa không? Nó có màu nữa. Màu tôm ra đỏ đỏ à. Bánh gừng cũng đẹp. Bánh mè đen tráng lên cũng đẹp. Bánh đa tôm nhà tráng mấy chục năm rồi á, chưa có đối thủ. Mọi người kêu hỏi sao không kêu quảng bá ra, đi rộng ra mà trời ơi đâu có lực đâu. Nó đang nhà không có người. Quý vị các bạn thân mến, hôm nay cái video này thì Colorman làm để giới thiệu với quý vị một cái series hoàn toàn mới mang tên là Made in Việt Nam, đường ra thế giới. Thì với cái series này, với cái kênh cũng là với cái kênh cùng tên luôn, kênh YouTube cùng tên, Facebook cùng tên, thì mình hy vọng rằng là mình sẽ tạo được một cái hệ sinh thái mạng xã hội để quảng bá, để góp phần quảng bá để nâng cao cái giá trị Việt Nam mình đối với cộng đồng quốc tế, và từ đó hy vọng rằng là chúng ta sẽ mở ra những cơ hội mới để cho các cái thương hiệu, các sản phẩm Việt Nam mình có cơ hội để thâm nhập vào thị trường quốc tế, tham gia mạnh mẽ vào xuất khẩu và cũng như là thúc đẩy du lịch. Đó, hôm nay thì mình về đây mình mới nghe câu chuyện này thì chính những cái phóng sự ngắn ngắn, mặc dù nó rất là ngắn gọn thôi, đơn giản, nhưng mà hy vọng nó cũng sẽ tạo được những cái điều gì đó nó rất là thú vị, và nó là cầu nối để cho các cái du khách cũng như là các nhà đầu tư, các nhà xuất nhập khẩu quốc tế họ đến đây vừa kết hợp du lịch Việt Nam, đồng thời tìm hiểu những cái giá trị Việt Nam, và cùng với chúng ta chung tay đưa những cái sản phẩm như thế này ra thế giới và cải thiện thu nhập của bà con mình ở các cái vùng nông thôn. Ở đây thì huyện Củ Chi thì là một cái huyện ngoại vi của thành phố Hồ Chí Minh, chứ cũng không phải là ở giống như ở các tỉnh còn vào vùng sâu vùng xa nó còn khó khăn nữa. Thì hôm nay thì đây là một cái video ngắn mà Colorman muốn giới thiệu đến quý vị các bạn. Còn cái tập đầy đủ và làm một cách chỉnh chu của để giới thiệu về cái hộ bánh tráng của chị Quế Châu nằm trong cái khuôn khổ của làng bánh tráng Củ Chi thì sẽ gửi đến quý vị và các bạn trong thời gian tới. Colorman sẽ thông tin đến quý vị và các bạn. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi, và rất mong quý vị và các bạn theo dõi Made in Việt Nam fanpage YouTube cũng như là trên TikTok cũng sẽ có những cái thông tin thêm. Và cũng rất mong quý bà con cô bác mình ở các địa phương mình có cái gì hay thì mình cứ comment vào để cho Colorman cùng với đội ngũ mình sẽ đi đến đó khảo sát và sẽ góp phần chung tay với bà con cô bác. Và không chỉ là ở Việt Nam mà ngay cả những cái sản phẩm hoặc là những cái sản phẩm từ ẩm thực, từ du lịch hay bất cứ cái thứ gì của cộng đồng Việt Nam mình trên toàn thế giới luôn. Nếu bà con cô bác mình mà có quan tâm và muốn là cái kênh Made in Việt Nam giúp cho bà con quảng bá thì bà con cứ để lại comment, Colorman sẽ tìm cách. Cho dù là ở châu Phi thì đừng biết đâu có lúc nào đó mình có duyên mình cũng có thể đi đến châu Phi, hoặc là có thể mình đi đến khối Ả Rập, ví dụ vậy. Thì hy vọng rằng là nhận được rất nhiều ý kiến đóng góp của bà con để cho chương trình ngày một hoàn thiện. Cảm ơn và hẹn gặp lại.